Nhân anh cha và con và thánh thần. Amen. Ngày thứ tám, lạy mẹ hằng vô vô. Một đôi khi nghe trong linh hồn con nỗi cơ sơ xét. Lạy mẹ có quyền thế, lại có lòng nhân lành. Nhưng khi con nghĩ đến phận nghèo khốn khổ con, thì con phải run sợ và xét rằng, phận con mà dám chạy đến cùng mẹ, kêu xin mẹ xuống ơn lành, thì thật là cả gan quá. Trong thấy chân dung dịu dàng mẹ, thì như nghe mẹ nói cùng con rằng, con hãy trông cậy, chớ thì mẹ chẳng phải là mẹ nhân lành hay thương xót sao. Mẹ chẳng tìm công mà thưởng, chỉ tìm gian nan mà cứu giúp. Chớ thì cái trước hiểu mẹ là mẹ cứu giúp, có nghĩa tỏ ràng mẹ phải đỡ vớt mọi nỗi gian chân sao. Maria mẹ ơi, vậy nay con kêu đến lòng nhân từ mẹ, con cả lòng cậy trong mẹ nhân lành, hay lòng vuông thương son, phù hộ con, cứu giúp con, nuôi con, ấy là chức phận mẹ mà chớ. Người cha chúng con ở trên trời, chúng con nguyện nên cha là sáng lấy cha thì đến với cha thì hiện dưới đất cũng như trên trời. Xin cha cho chúng con hôm nay luôn thật hàng ngày và tha nợ chúng con, như chúng con cũng tha kẻ có nợ chúng con. Xin chớ để chúng con xa chứa cám dỗ, nhưng cứu chúng con cho khỏi sự dữ. Amen. Xin mừng Maria đời ơn phúc đấy Chúa Trời ơi, cùng bà có phúc lạ hơn mọi người nữ, và Giêsu con lòng bà gồm phúc lạ. Maria Đức Mẹ Chúa Trời cầu cho chúng con là kẻ có tội, khi này và trong giờ lâm tử. Amen. Tăng danh Đức Chúa Cha và Đức Chúa Con và Đức Chúa Thánh Thần. Từ đã có trước vô cùng và bây giờ và hằng có và đời đời chẳng cùng. Amen. Lạy Thánh Nữ đồng tình Maria là mẹ rất nhân từ. Xin nay như xưa nay chưa từng nghe có người nào chạy đến cùng Đức Mẹ. Xin bầu chữa cứu giúp mà Đức Mẹ tự bỏ chân nhận lời. Nhân vì sự ấy con lấy lòng trông cậy than van, để đem chăm mình dương dưới chân Đức Mẹ là nữ đồng tính trên hết các kẻ đồng tính. Xin Đức Mẹ đoái đến con là kẻ tội lỗi, vì mẹ là mẹ Chúa cứu thế. Xin Chúa bỏ lời con kêu xin một chủ lòng thương và nhận lời con cùng. Amen. Lạy nữ vương gia đình, mẹ ở đây với chúng con, vui buồn sương khổ, mẹ con cùng nhau chia sẻ. Xa mẹ chúng con biết cây trong ai, đời chúng con gian nan khổ sức. Gia đình chúng con long đong tối ngày, nhưng có mẹ ở bên chúng con thấy quên hết ưu phiền. Vui sống qua kiếp lưu đầy, mong ngày sống sung sướng cùng mẹ muôn đời trên thiên đàng. Amen.